anh mồ, một cái nữa. Trúng đi. Má hết bà nó rồi, buồn ghê được chứ. Cái đó là cộng 5,5 đồng nha. Nice. Còn chim nó bay á. Chim ơi chim. Chim đâu? Đó, chim qua là cộng tiền nha. Nice. Chỉ cần trúng cái lỗ cuối cùng đó trên đó là sẽ được 21.000 nha mọi người. Mọi người thấy không?